Chào mừng các anh chị đã quay trở lại với kênh của chúng tôi. Đến với chủ đề ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu với các anh chị một cái sản phẩm mới mà công ty Dương Thành của chúng tôi vừa ra mắt. Đó là chiếc máy rang cà phê mang thương hiệu Venus với công suất 1,2 kg trên một mẻ. Thì ở cái mẫu mã này được chúng tôi thiết kế theo cái phong cách cổ điển và bên cạnh đó cũng không kém cái sự mạnh mẽ. Ở trong cái phần này chúng tôi sẽ giới thiệu hai cái mục thứ nhất của chúng ta là về hình dáng và chi tiết kỹ thuật của chiếc máy rang, và cái thứ hai đó là một số công nghệ được tích hợp trên chiếc máy rang này. Về phần mặt trước của chiếc máy rang này thì chúng tôi đúc bằng những cái bộ phận vật liệu rất là chắc chắn. Bên cạnh đó là bộ phận chia gió cũng được với bằng gang. Tiếp đến là bộ phận kết nối với trống rang cà phê được đúc bằng vật liệu bằng gang. Và bên cạnh đó mặt vít của chúng ta cũng được gia công bằng gang. Tiếp đến là cây sông cà của chúng ta. Cây sông cà của chúng ta được thiết kế rất là độc đáo. Thì cái việc sử dụng vật liệu bằng gang có hai cái lợi ích. Lợi ích thứ nhất của chúng ta đó là việc lắp ráp kỹ thuật sẽ được chi tiết và chuẩn xác hơn. Và cái lợi ích thứ hai của chúng ta trong quá trình chúng ta rang cà phê ở một cái mức nhiệt độ cao thì vật liệu có xu hướng sẽ bị biến dạng. Do đó nếu chúng ta áp dụng vật liệu bằng gang sẽ cho cái sự vận hành của chúng ta được trơn tru hơn. Và phần thứ hai của chúng ta đó là cái bánh xe gió. Ở bánh xe gió này sẽ cho chúng ta sử dụng được 3 chế độ. Chế độ thứ nhất đó là chế độ espresso. Ở chế độ này cho phép chúng ta lấy 80% khí nóng bên trong trống rang và 20% khí nóng bên ngoài trống rang. Và tiếp theo đó là chế độ instant. Ở chế độ này cho phép chúng ta lấy 80% gió ngoài và 20% khí nóng trống rang. Chế độ aroma sẽ cho chúng ta sử dụng 20% khí nóng từ bên trong trống rang và 20% khí nóng bên ngoài trống rang. Tiếp đến đây là mặt sau của chiếc máy rang của chúng ta. Phần ở trên đây là ống khói để chúng ta đưa khói ra bên ngoài, và đây là motor của chúng ta cho phép chúng ta hút khói và đưa lụa xuống đây. Và bên cạnh đấy đây là motor của chiếc máy rang của chúng ta. Tiếp đến đây là motor để chúng ta có thể là hút khí nóng để làm nguội hạt cà phê. Và bên cạnh đó phần mặt sau của chúng ta được đúc bằng gang, nhìn rất là chắc chắn các anh chị. Tiếp đến đây là một cái bộ phận không thể thiếu của chúng ta, rất là quan trọng. Đây là bộ van ga tiến tính cho phép chúng ta có thể là điều chỉnh độ lớn nhỏ của lửa trong quá trình chúng ta rang cà phê. Tiếp đến đây là tủ điện của chiếc máy rang Venus 1,2 kg của chúng ta. Đây là nút nguồn để chúng ta có thể là khởi động máy. Ở đây là đồng hồ để chúng ta đếm thời gian. Bên cạnh đây là đồng hồ đo nhiệt độ hạt trong quá trình rang và đồng hồ đo nhiệt độ khí nóng. Tiếp đó là đồng hồ đo nhiệt độ bùng đốt. Và kế tiếp phần dưới đây có 3 volume để điều chỉnh ga, gió, trống chính xác đến từng phần trăm. Ngoài ra còn có 3 màn hình LED thể hiện phần trăm cho từng volume của chúng ta. Rồi, phần bên trong tủ điện đầu tiên là cục PLC để điều chỉnh chương trình Artisan chạy bán tự động. Kế tiếp là công tắc nguồn tổng. Bên cạnh đó là CB nguồn sẽ đóng ngắt khi chạm mạch. Đây là cục nguồn 24V để cấp nguồn cho mạch điều khiển của máy rang. Rồi, tiếp theo đó là cục Wi-Fi. Thì cục Wi-Fi này để truyền tín hiệu từ máy rang đến máy tính, dùng để điều khiển phần mềm Artisan. Phía dưới đây nữa là timer. Thì timer này có chức năng bảo vệ nguồn và một hàng relay nhỏ này. Đây là relay trung gian để đóng ngắt cho các thiết bị công suất lớn. Rồi tiếp đó là chúng ta sẽ có một bộ phận tương đối quan trọng. Đây là driver điều chỉnh van ga tiến tính rất là chính xác đến từng con số. Thiết bị này của hãng Mitsubishi của Nhật. Tiếp theo là biến tần điều chỉnh gió. Thì biến tần này của hãng Siemens. Đây là của Đức. Biến tần thứ hai thì cũng điều chỉnh trống, thì cũng tương tự là biến tần 1. Và tiếp theo đó là hai contactor để điều khiển motor đảo và motor hút bụi. Và cuối cùng là bộ lọc chống nhiễu cho nguồn điện.